Hi, Mobile 6 xin chào các bạn nhé. Chào các bạn đã quay trở lại với channel hồi sinh điện thoại của mình. Thì hôm nay mình nhận được một cái máy này là máy Intel nó bị vỡ kính các bạn ạ. Intel S42 đây. Intel S42 đó đang bị vỡ kính rất là nặng. Thì hôm nay mình sẽ ép kính lại cho cái máy này nhé. Thì cái máy này ấy, thì trước khi ép ấy mình cũng thấy là nó có bị một cái vệt xanh như này này, nhưng mà khách người ta vẫn yêu cầu là phải ép lại kính mới cho người ta, còn cái vạch đó thì người ta sẽ chịu. Thì khi mà mình bóc ra mình nói là cái vạch đó thì nó sẽ không hết và có khả năng sẽ bị thêm vài vạch nữa như thế, nên là khách người ta đồng ý thì mình mới làm nhé. Vì cái đấy nó rất là nguy hiểm các bạn ạ. Cái đó là do cái cổ cáp màn hình nó yếu đó, hoặc là cái góc màn hình nó bị dập ấy, nên là nó mới dẫn tới tình trạng như vậy.
Thì đây là cái màn hình mà sau khi mình đã ép xong xuôi tất cả mọi thứ rồi nhé. Mình đã dán keo vào rồi, dán lại ok rồi. Thì đây các bạn xem này, màn nó vẫn cảm ứng bình thường, ok hết mọi thứ đây. Đó, cảm ứng ok nhé. Còn về cái vấn đề mà cái sọc này thì nó vẫn là cái sọc từ lúc đầu video mình cũng nói với các bạn đấy, thì cái màn nó đã bị sọc mà cái anh này anh cố tình bảo mình ép thì cái vết sọc nó sẽ vẫn còn thôi chứ nó không hết ở đâu nhá. Mình chỉ ép cái kính mới vào thôi và cái màn lành lặn cho người khách thôi, chứ còn mình không thể nào mà xử lý cái đấy được, vì cái đấy thì nó ở trên màn hình nó bị lỗi mà. Nếu mà muốn xử lý hết được ấy, thì các bạn chỉ có thay màn hình thôi. Thì video mình cũng khá dài rồi, thì mình xin dừng video clip tại đây. Các bạn nếu thấy video hay thì hãy like và share để ủng hộ mình, cũng như là đăng ký kênh để được xem những cái video mới nhất nhé. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.